giữa vùng đất trắng xóa, nơi gió rét buốt cát già và băng tuyết trải dài vô tận. Một cuộc chiến sinh tồn khốc liệt đang âm thầm diễn ra. Đây không chỉ là câu chuyện của những loài thú săn mồi lạnh lùng hay con mồi yếu ớt, mà còn là bản hùng ca của sự bền bỉ và ý chí sống còn. Mỗi ngày trôi qua, từng cá thể phải đấu tranh với cái đói, cái lạnh và cả những kẻ thù rình rập. Hãy cùng theo dõi hành trình đầy hiểm nguy, nơi thiên nhiên khắc nghiệt không bao giờ khoan nhượng và chỉ những kẻ mạnh mẽ nhất mới có thể tồn tại. Chào mừng đến với cuộc chiến sống còn ở vùng băng giá. Giữa đại dương băng giá vô tận của Bắc Cực, nơi mỗi mảng băng là một sinh vật mong manh và gió như dao cứa vào mặt, tồn tại một sinh vật huyền thoại, gấu Bắc Cực Ursus maritimus, một loài săn mồi quyến rũ nhưng đáng sợ. Những con đực trưởng thành to lớn, dài gần 3 mét, nặng hơn 700 kg, thậm chí có thể lên tới 800 kg ở những cá thể khỏe mạnh nhất. Những con cái nhỏ hơn 40 đến 50%, nhưng vẫn khỏe mạnh và dẻo dai. Bộ lông đặc biệt dày của chúng, màu trắng như ngã vàng dưới ánh nắng mặt trời, không chỉ ngụy trang hoàn hảo cho chúng giữa lớp băng mà còn rỗng, giữ nhiệt và phản chiếu ánh sáng. Trong khi đó, lớp da đen của chúng hấp thụ nhiệt từ mặt trời, tạo thành một hệ thống điều hòa không khí bên trong, giúp chúng sống sót qua cái lạnh khắc nghiệt, có thể xuống tới âm 50 cân. Bàn chân của chúng rộng và đầy lông, giúp chúng bám chắc trên mặt băng trơn trượt và phân tán trọng lượng khi chúng di chuyển như những bóng ma vô hình giữa màu xám trắng. Những chiếc vuốt dài từ 10 đến 12 cm, sắc nhọn và cong, vừa là công cụ đào hang hải cẩu, vừa là vũ khí lợi hại trong các trận chiến với đồng loại. Khứu giác của gấu Bắc Cực được coi là một siêu năng lực. Chúng có thể ngửi thấy hơi thở của hải cẩu từ khoảng cách 1 đến 2 km, thậm chí xuyên qua lớp băng dày, biến mỗi lỗ thở trên băng thành một cái bẫy chết người. Gấu Bắc Cực nằm yên hàng giờ tại lỗ thở, lắng nghe và chờ đợi, rồi tấn công như chớp khi con mồi xuất hiện. Một cú vồ bất ngờ kẹp chặt con mồi bằng bộ răng khỏe mạnh của nó trong tích tắc. Thức ăn chính của chúng là thịt hải cẩu. Hải cẩu đeo vòng, Pusaheda, hoặc hải cẩu râu Eratus barbatus, đôi khi được bổ sung thêm cá, chim biển hoặc xác động vật, chứng minh rằng chúng thực sự là loài săn mồi đỉnh cao trong hệ sinh thái lạnh giá đó. Về mặt sinh sản, gấu Bắc Cực sử dụng cơ chế làm tổ chồng. Tinh trùng được thụ tinh vào tháng 10 đến tháng 12, nhưng phôi không phát triển ngay lập tức. Chờ cho đến khi gấu mẹ đạt được sức mạnh tối đa, sau một mùa săn mồi năng động, trước khi bắt đầu phân chia. Toàn bộ quá trình mang thai kéo dài khoảng 195 đến 265 ngày. Sau đó, gấu mẹ sinh ra 1 đến 3 gấu con trong các hang tuyết sâu, khi nhiệt độ cực kỳ khắc nghiệt. Gấu con khi sinh ra chỉ nặng khoảng 600 đến 700, mù và không có lông. Hoàn toàn phụ thuộc vào nhiệt độ cơ thể của gấu mẹ trong vài tháng, cho đến khi hàm của chúng đủ khỏe để trở thành những kẻ săn mồi trong tương lai. Tuổi thọ trung bình của chúng là 15 đến 18 năm trong tự nhiên, nhưng trong điều kiện nuôi nhốt, con số này có thể lên tới gần 30 năm. Một minh chứng cho khả năng phục hồi đặc biệt của loài này. Khi mùa xuân đến, băng tan dần, gấu mẹ dẫn 2 gấu con của mình như 2 linh hồn nhỏ bé lần đầu tiên đối mặt với thế giới khắc nghiệt, băng qua hàng chục km băng giá, săn mồi để huấn luyện gấu con và truyền lại kỹ năng săn mồi. Mỗi bước đi đều đầy rẫy nguy hiểm. Mỗi giây chậm trễ có thể đồng nghĩa với kết thúc.
Đỉnh điểm là khi hai con gấu đực trưởng thành, vạm vỡ, đầy sẹo và dày dặn kinh nghiệm lao vào nhau để tranh giành lãnh thổ và quyền giao phối. Trong ánh hoàng hôn mờ ảo, khi mặt bằng phản chiếu ánh nắng tím nhạt, chúng bắt đầu phô diễn sức mạnh. Lông cổ chúng râu ria, đầu cúi xuống, tiếng gầm gừ trầm đục như sấm sét, móng vuốt đập ầm ầm trên mặt băng khô. Tiếng nổ lách tách vang vọng vào không gian tĩnh lặng như một điềm báo. Cuộc chiến diễn ra với tốc độ và quy mô của một con thiên nga đen. Móng vuốt chém xuyên không trung, những cú đấm như mây rơi, tiếng gầm gừ sắc lạnh, những mảnh băng vỡ vụn, nước bọt đông cứng trong không gian lạnh lẽo tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa tàn khốc. Khi bị ghim chặt, cổ và vai của nó trở thành mục tiêu. Những cơn giãy giụa cuối cùng của nó chỉ để thất bại. Thở hổn hển, một biểu tượng của sức mạnh được củng cố theo thời gian. Kẻ chiến thắng hùng mạnh đứng nghiêng người, quan sát đối thủ lần cuối, rồi bỏ đi, để lại những dấu móng vuốt như một lời tuyên bố quyền lực trên dòng băng sắp tan chảy. Một hình ảnh vừa tàn bạo vừa hùng vĩ. Tuy nhiên, chiến thắng đó không phải là một kết quả an toàn. Băng tan mỗi ngày, khí hậu đang ấm lên và không có nơi nào cố định để ở. Gấu Bắc Cực buộc phải bơi hàng chục, hàng trăm km trong đại dương lạnh giá để tìm kiếm lớp băng ổn định và sau đó có thể kiệt sức giữa cuộc đời. Những chú gấu con chưa được học cách săn mồi có khả năng sẽ chết đói trước khi chúng có thể tự lập. Băng không còn là bạn nữa, mà là kẻ thù của loài vật hoàn toàn phụ thuộc vào nó. Gấu Bắc Cực, bóng ma trắng kiêu hãnh của Bắc Cực, vẫn chiến đấu, nhưng sự sống còn của chúng giờ đây phụ thuộc rất nhiều vào hành động của con người. Ngăn chặn sự nóng lên toàn cầu, bảo vệ môi trường sống và đánh thức lương tâm trước khi biểu tượng sinh tồn dữ dội này thực sự biến mất khỏi bản đồ sinh thái của trái đất. Xa tít tận cùng phía Bắc, nơi bầu trời hầu như không đổi sắc và mặt đất bị chôn vùi trong tuyết hàng tháng trời, thiên nhiên vẫn giữ nhịp điệu của nó trong sự tĩnh lặng. Mặt trời hầu như không lướt qua đường chân trời, phủ một ánh sáng nhợt nhạt lên những đồng bằng băng giá. Gió vẫn thổi đều đặn, cuốn theo lớp bụi đóng băng ngay trên mặt đất. Không một tiếng động, không một dấu vết của con người. Nhưng rồi trong sự tĩnh lặng, có điều gì đó chuyển động. Một con tuần lộc cái ngẩng đầu lên. Nó đứng bất động, cảm nhận một tín hiệu thầm lặng. Không phải từ bầu trời hay tảng đá, mà từ sâu thẳm trong máu mình. Không một mệnh lệnh nào được đưa ra, không một lý do nào cần thiết. Nó bắt đầu bước đi, và rồi như một nhịp tim khổng lồ đập trên tuyết, một gợn sóng lan rộng. Hàng trăm, rồi hàng ngàn con tuần lộc trỗi dậy và bắt đầu di chuyển, không đơn độc mà không biết đích đến cuối cùng. Nhưng khi biết được điều này, thời điểm đã đến. Theo dữ liệu cập nhật năm 2020, 4 từ chính phủ Hoa Kỳ và Canada, chỉ còn khoảng 88 triệu con tuần lộc Bắc Cực hoang dã còn sót lại trên khắp Alaska, Yukon và Nunavut, giảm mạnh so với hơn 5 triệu con 3 thập kỷ trước. Và giờ đây, gần 2 triệu con trong số chúng, giống như một dòng sông, đang di chuyển trở lại. Một hành trình dài băng qua băng giá, gió và thời gian, không phải để phiêu lưu, mà là để sinh tồn. Để thế hệ tiếp theo có thể được sinh ra sau lớp tuyết, nơi cỏ bắt đầu mọc. Mặc dù tuyết vẫn phủ kín mặt đất, nhưng ánh nắng đầu xuân đã đánh thức một điều gì đó sâu sắc hơn bản năng. Di cư theo gió đã khắc sâu vào máu tuần lộc qua hàng thiên niên kỷ. Không loài nào nhớ lại con đường như chúng, không bản đồ, không vệ tinh, chỉ có trí nhớ sinh học, một chiếc la bàn được khắc vào xương.
Tuần lộc là sinh vật của chuyển động. Đôi chân dài, thon của chúng được tạo ra để di chuyển vô tận. Móng guốc của chúng rộng và linh hoạt, giúp chúng di chuyển trên tuyết mềm mà không bị lún và bám chặt khi leo lên những tảng đá trơn trượt hoặc băng qua những dòng sông băng giá. Ngay cả bộ lông của chúng trông mềm mại và ấm áp, cũng rỗng bên trong, cách nhiệt và cho phép chúng nổi như phao trên mặt nước. Trái tim của tuần lộc to bằng nắm tay của một người trưởng thành, đập nhanh hơn trong những cơn gió mạnh giữa trời lạnh khi leo lên những ngọn đồi dốc, nhưng không bao giờ bị lỡ nhịp. Phổi của chúng đủ khỏe để hít thở từ không khí loãng trên núi và đủ đàn hồi để chịu đựng những chuyến đi dưới 0 độ trong nhiều tuần liền. Không một con vật nào tụt lại phía sau, cả đàn không hề dừng lại. Phía sau chúng, thiên nhiên, chậm rãi, những cánh rừng hoang vắng dần biến mất. Những cái bóng dài của mùa đông năm ngoái trải dài và biến mất. Trước mắt là một vùng đất xa xôi chưa từng thấy, nhưng luôn được biết đến. Sau vài ngày, bầy tuần lộc đến một khu rừng thấp, nơi lãnh nguyên phía nam của khu rừng có hổ cai trị. Những cây thông vườn lên như những nơi trú ẩn cổ xưa. Tại đây gió bị giữ lại trong tán cây dày, và ánh nắng mùa xuân hiếm hoi len lỏi qua những thân cây, vẽ nên những tia sáng dịu nhẹ xuống sàn rừng. Cả đàn chậm lại, mùi rêu và lá mục thoang thoảng trong không khí. Những chú tuần lộc còn thở hổn hển, những chiếc chân nhỏ bé của chúng lún sâu vào lá khô khi chúng áp sát vào mẹ và chìm vào giấc ngủ. Tuần lộc lặng lẽ tản ra giữa những tán cây, đánh hơi những cụm thạch y trên thân cây và đất. Nguồn thức ăn ít ỏi này dai dẳng và khô cằn nhất trên cuộc hành trình của chúng. Mõm của chúng mềm mại và khéo léo trong việc cào tuyết, lật đất đóng băng và đào bới những cụm cỏ cuối cùng bên dưới lớp băng tan. Khu rừng trở nên tĩnh lặng. Bên dưới tán cây rậm rạp, dường như chính thiên nhiên cũng nín thở. Nhưng đây chỉ là khoảng dừng giữa hai đợt di cư. Rừng không phải là nơi trú ẩn, không phải là điểm dừng chân để ăn uống, để hồi phục, để tiếp thêm sức mạnh cho đàn con. Bởi vì con đường phía trước vẫn còn dài. Và đất vẫn chưa mềm mại cho những lữ khách sinh ra để di chuyển này. Rồi từ xa, một chuyển động khiến cả đàn dừng lại. Bên kia bờ suối, họ phát hiện một đàn tuần lộc Bắc Mỹ khác. Những con tuần lộc đực cao lớn với các phần nhánh rộng, như những cây đàn nén sống động giữa rừng. Những cơ bắp cuồn cuộn dưới lớp lông nâu dày, mỗi bước chân mang nặng một dòng dõi cổ xưa. Những con tuần lộc thường di chuyển theo từng nhóm nhỏ, lặng lẽ qua những thung lũng rậm rạp. Một cuộc gặp gỡ như thế này rất hiếm, và khoảnh khắc này còn hiếm hơn. Con tuần lộc đứng im lặng, không phải vì ngạc nhiên, mà vì điều gì đó sắp xảy ra. Gió đổi hướng mang theo mùi máu, bộ lông ướt sũng bầy sói xám. Từ trong bóng tối, một bầy sói bắt đầu xuất hiện, lướt đi gần như không một tiếng động. Mắt chúng lấp lánh như những mảnh băng.
Chúng đã chọn mục tiêu, một con tuần lộc già, chậm hơn những con khác, đang bám sát phía sau. Không tín hiệu, không cảnh báo. Cuộc tấn công diễn ra chỉ trong vài giây. Nhưng bầy sói di chuyển như bất kỳ một sinh vật đơn lẻ nào của cơ bắp và cơn đói. Cắn, kéo, giữ chặt chân, nhảy lên cổ họng. Một cú trượt, một cú ngã, và khu rừng bị xé toạc trong hơi thở cuối cùng. Bên bờ suối, bầy sói tụ tập quanh con mồi đã ngã xuống. Không tiếng gầm gừ, không hỗn loạn, chỉ là khoảnh khắc im lặng để tiếp nhiên liệu. Đây không phải là chiến thắng. Sự sống của nó được bảo tồn theo cách lâu đời nhất mà thiên nhiên biết đến. Xa hơn nữa, bầy tuần lộc quan sát từ bìa rừng. Yên lặng, mắt mở to, tai nghiêng về phía khung cảnh. Không một tiếng động nào lọt ra khỏi chúng, nhưng một sự căng thẳng thầm lặng lan tỏa khắp đàn. Lần này, chúng không phải là mục tiêu, nhưng bản năng mách bảo, bất cứ điều gì cũng có thể xảy ra bất cứ lúc nào. Những con non nép chặt vào mẹ, những con lớn hơn bắt đầu bước lên phía trước, đàn lại di chuyển, một nhịp đập sống động dưới tán cây. Không ai ngoái lại, không một câu hỏi nào được đặt ra, chỉ có những bước chân lặng lẽ tiến về phía trước. Phía sau chúng, khu rừng hổ khép lại như một bức màn, giữ kín những bí mật của nó. Và phía trước, mặt trời từ từ nhô lên trên đường chân trời bạc, nơi cuộc hành trình sẽ tiếp tục với hy vọng rằng vùng đất xanh tươi đang gần hơn một chút. Với loài tuần lộc, sự sống không chỉ nằm trong một khoảnh khắc, mà nằm trong ý chí không ngừng tiến về phía trước. Từ trên cao, đàn tuần lộc lướt nhẹ dọc theo mép, vùng lãnh nguyên đang tan bằng như một dải ruy băng sống động lặng lẽ. Mỗi móng guốc cắm sâu vào lớp đất mềm mại, ẩm ướt, thơm ngát hương thơm của mùa xuân vừa thức dậy. Họ đã đi nhiều ngày qua những khu rừng rậm rạp, băng mỏng và những ngọn đồi đá. Khi gió dịu đi và mặt trời bắt đầu nhô lên cao hơn trên bầu trời phía trước, mặt đất thoáng hiện rồi mờ dần, lấp lánh như những mảnh thủy tinh vỡ. Một dòng sông trải dài tĩnh lặng và lạnh lẽo, chảy giữa hai bờ của các mùa. Trên bề mặt, những tảng băng trôi nằm rải rác những dấu vết cuối cùng của mùa đông. Dòng nước nhẹ nhàng nhưng nước sâu, lặng lẽ và lạnh buốt đến tận xương tủy. Đàn tuần lộc chậm lại, không hoảng loạn, không ngạc nhiên, chỉ là một khoảng dừng. Một hơi thở trước, thử thách tiếp theo. Rồi một con tuần lộc cái to lớn dẫn đầu đàn bước xuống nước, không do dự.
Móng vuốt chắc nịch của nó dẫm lên những tảng đá trơn trượt, nước dần lên đến ngực. Bộ lông của nó giờ đã ướt đẫm và nặng trĩu, bám chặt vào người, nhưng sải chân vẫn vững vàng. Một con theo sau, rồi một con khác, rồi hàng trăm con di chuyển. Như thể cả đàn đang đi qua một tấm gương giữa đất và trời. Không tiếng gọi, không quẩy đạp, chỉ có những chuyển động có chủ đích, sâu sắc và không đứt quãng. Một con tuần lộc non lao xuống theo sau những con khác. Những đôi chân nhỏ bé của nó đạp dữ dội trong dòng nước băng giá. Nó bơi không giỏi, nhưng bản năng thúc đẩy nó tiến về phía trước. Phía trước, đàn tuần lộc tiếp tục tiến lên. Tiếng bước đi tung tóe, sóng vỗ vào người chúng như một nhịp trống điên cuồng. Mẹ của nó đã ở giữa chồng, lưng ướt đẫm, đầu nghiêng về phía trước, bơi theo hướng đàn cá heo đang chảy về phía bờ nam. Con non cố gắng giữ vững hướng đi, nhưng nước dâng lên đến ngực, rồi đến cổ. Mỗi khi chạm đáy, nó lại trượt chân. Dòng sông không dữ dội, nhưng nó đẩy mạnh sự lạnh lẽo và tĩnh lặng. Một xoáy nước nhẹ nhàng đẩy con bê chệch hướng. Chỉ vài mét, nhưng với con non đó là tất cả. Nó thở hổn hển, cố gắng định hướng lại đôi tay trong sự bối rối. Gió làm cay mắt nó không kêu la, chỉ làm mọi cách để quay trở lại. Mẹ nó... Nhưng mẹ nó không biết. Nó đã gần đến bờ, móng vuốt chạm đất, tay vẫn nghe tiếng nước bắn tung tóe phía sau. Nó quay lại theo bản năng, liếc nhìn mặt nước phía sau. Không tiếng kêu, không lời tạm biệt, chỉ có sự tĩnh lặng quen thuộc của thiên nhiên, nơi sự sống còn không bao giờ được đảm bảo. Ở nơi này, một bước hụt, một sự chậm trễ ngắn ngủi có thể là lần cuối cùng. Đàn tiếp tục di chuyển. Móng guốc bám chặt vào cỏ ướt, để lại những dấu chân tươi mới. Cuộc sống không chờ đợi ai, và không phải ai cũng sống sót đến cuối cùng. Rồi sau nhiều ngày, băng qua rừng cây và đá, băng qua những dòng sông đóng băng và những khoảng lặng chia ly, cảnh quan mở ra như một giấc mơ xanh tươi ở cuối hành trình. Trên đỉnh một con dốc thoai thoải, đàn tuần lộc dừng lại. Trước mặt, chúng trải dài một thung lũng cỏ vô tận. Những con sóng xanh tươi gợn sóng dưới ánh nắng đầu hè. Không còn tuyết, không còn đá băng. Chỉ còn đồng cỏ rộng mở trải dài đến chân những ngọn núi xa xôi màu tím ở chân trời. Một làn gió thoảng qua, uốn cong cỏ như nước chảy. Trên cao, những đám mây trôi chậm rãi, phủ bóng mềm mại lên sườn dốc. Chim chóc bay vòng tròn, gọi nhau bằng những bài ca trong trẻo, tươi sáng. Bên dưới, một dòng suối bạc uốn lượn qua đồng cỏ như sợi chỉ khâu vào tấm chăn giun xanh mịn. Đàn gia súc đứng yên vài nhịp, lắng nghe tiếng thì thầm của đất mẹ điều gì đó chỉ chúng mới nghe thấy. Rồi một con bước lên, những con còn lại bước theo. Móng guốc chạm vào mặt đất mềm mại, bộ lông gợn sóng trong gió, và cơ bắp bắt đầu thư giãn dưới ánh sáng vàng ấm áp. Miền đất hứa cuối cùng đã xuất hiện. Những bước chân đầu tiên lên thảm cỏ xanh là một khởi đầu mới. Không ai thúc giục, không ai dẫn dắt, bay đang tản ra khắp khoảng không, nhẹ nhàng như chính cơn gió. Đầu cúi xuống,
mỏm chạm vào thảm cỏ tươi mát. Chúng gặm cỏ chậm rãi, đều đặn như thể mỗi ngọn cỏ là một phần thưởng cho cuộc hành trình vô danh. Cỏ mềm mại, ngọt ngào, vươn lên từng đợt dưới ánh mặt trời. Bầy con chưa biết ăn nhiều, nhưng chúng bắt đầu bắt chước những miếng đầu tiên của cuộc sống xanh tươi. Mẹ chúng giờ đã gầy đi, sau hành trình dài cuối cùng cũng lấy lại được sức lực. Hít thở trong hơi ấm êm đềm, đồng cỏ trải ra như một giấc mơ sau một cuộc hành hương. Những đồng cỏ xanh mướt, những dòng suối chảy róc rách, ánh nắng tràn ngập trên lưng những chú tuần lộc, chúng đang hồi sinh. Nhưng ít ai biết rằng nơi này không hề trống trải. Về phía đông xa xôi, nơi vùng đất nhô lên thành những rặng rêu, một gia đình sói trắng đã sống ở đây kể từ khi bắt đầu. Trong những hốc đá khô ráo, mát mẻ, bầy con của chúng mới bắt đầu tập đi. Con mẹ im lặng ăn trong bóng râm, tai hướng về cánh đồng xa xôi, hướng về tiếng vó ngựa trên mặt đất. Đây không phải là một cuộc gặp gỡ tình cờ, đây là nhà của chúng. Cỏ ở đây tốt, con mồi thì dồi dào và tầm nhìn thoáng hơn, vùng đất hoàn hảo để nuôi sói con. Mà đối với những thợ săn như chúng, không gì quan trọng hơn những chuyển động bất thường giữa một bầy sói lớn vừa tràn vào thế giới quen thuộc của chúng. Từ một rặng núi cao nhất, con sói đầu đàn, bộ lông của nó nhợt nhạt như tuyết phủ. Trong nó không có vẻ gì là đe dọa, nhưng đôi mắt nó sâu thẳm, bình tĩnh, tính toán từng gợn sóng chuyển động bên dưới. Tuần lộc vẫn chưa biết, hoặc nếu chúng biết, đó chỉ là một cảm giác mơ hồ trong mắt, một chút thay đổi của gió, một cơn rung rẩy trong xương sống. Rồi một tiếng hú phá vỡ sự im lặng dài và vang vọng khắp thế giới tĩnh lặng. Trên gò cỏ, con sói đầu đàn ngẩng cao đầu. Nó hít một hơi thật sâu, hít vào lồng ngực làn gió mùi cỏ và nhịp điệu trôi dạt của đàn thú phía xa. Rồi một tiếng hú khác vang lên khắp khoảng không gian. Không vội vã, không dữ dội, vừa đủ để khuấy động không khí. Đó không chỉ là một tín hiệu, đó là sự thức tỉnh của bản năng, cổ xưa và không thể cưỡng lại. Cả đàn bùng nổ như một dòng suối bất ngờ trào lên từ lòng đất. Chúng chạy, không tiếng động, không dừng lại. Những hình thù trắng bạc của chúng lướt qua bãi cỏ, để lại những vệt dài như những cái bóng bị gió đuổi theo. Cú sốc giật mình của tuần lộc lan tỏa từ trước ra sau. Móng guốc dậm mạnh xuống đất, cỏ tung bay như những tia lửa. Một con tuần lộc non lạng hướng chỉ trong khoảnh khắc tách biệt. Cuộc rượt đuổi diễn ra nhanh chóng. Không hỗn loạn, chỉ có tốc độ, im lặng. Và một kết thúc gọn gàng như một sợi dây đàn đứt phật ở nốt nhạc cuối cùng. Bầy sói dừng lại, không tiếng hú chiến thắng, không chiến đấu. Chúng tụ tập quanh những gì chúng cần, hít thở, giữ thăng bằng như thể chính thiên nhiên. Vừa kết thúc một hơi thở hoàn hảo, bầy sói rút lui về phía xa. Một số vẫn ngoái nhìn lại, nhưng không ai dừng lại, không ai quay lại. Bởi vì trong thế giới này,
đôi khi chỉ cần sống sót là một chiến thắng. Hành trình của tuần lộc không kết thúc ở một đích đến, mà là trong một khoảnh khắc tĩnh lặng. Sau hàng ngàn cây số, những dấu móng cuối cùng in trên cỏ ấm. Những chú tuần lộc con chào đời, những bà mẹ nằm xuống, và thiên nhiên sau khi thử thách, từng bước chân cuối cùng cũng dang rộng vòng tay đón nhận. Nhưng đâu đó bên dưới, bức tranh này vẫn còn những câu hỏi chưa có lời giải đáp. Liệu con đường này có còn phủ đầy tuyết vào năm sau không? Dòng sông có còn đủ lạnh để thử thách chúng không? Và liệu tuần lộc có còn đủ không gian để bước đi trên con đường mà tổ tiên chúng đã truyền lại? Bởi vì sự sinh tồn, dù kiêu hãnh hay cổ xưa đến đâu, vẫn cần không gian để thở trong thế giới hiện đại. Nếu bạn còn đang theo dõi chúng trên hành trình băng giá này, hãy tiếp tục ủng hộ các nỗ lực bảo tồn động vật hoang dã. Mỗi đóng góp, dù nhỏ bé đến đâu, cũng là một dấu ấn giúp thiên nhiên tiếp tục tiến về phía trước. Để một ngày nào đó, mọi người chúng ta có thể nghe thấy không phải từ phim ảnh, mà trong chính tiếng gió, nhịp điệu di cư hoang dã của tuần lộc về phương Bắc.